Kính chào quý Phật tử hữu duyên. Chào mừng quý vị đến với kênh Tâm Niệm Sống, nơi nuôi dưỡng tâm an, gieo trồng chánh niệm giữa đời sống bộn bề. Kênh là không gian nhẹ nhàng để cùng lắng nghe lời Phật dạy, chiêm nghiệm nhân quả, thực tập tỉnh thức qua từng hơi thở, từng suy nghĩ và từng việc làm hàng ngày. Nguyện đem những giá trị chân thật, giản dị và sâu lắng giúp quý Phật tử tìm về sự bình an nội tâm, sống thiện lành, hiểu mình, hiểu đời và từng bước chuyển hóa khổ đau trên con đường tu học. Kính chúc quý vị thân tâm thường an lạc. Có bao giờ bạn dừng lại, hít một hơi thật sâu, cảm nhận không khí trong lành của buổi sớm mai? Có bao giờ bạn dành một buổi chiều chỉ để ngồi ngắm hoàng hôn, nghe tiếng chim hót, hay cảm nhận cơn gió mát lành lướt qua da? Hạnh phúc không phải là những điều xa vời, mà chính là những khoảnh khắc bình dị trong cuộc sống. Một tách trà nóng vào buổi sáng, một nụ cười vô tư của trẻ thơ, một lời nói yêu thương từ người thân. Những điều tưởng chừng nhỏ bé ấy, nhưng khi ta biết trân trọng, chúng sẽ trở thành những kho báu vô giá. Buông bỏ là để lòng được nhẹ nhàng, để tâm không bị ràng buộc bởi những điều không đáng. Khi một cánh cửa khép lại, đừng mãi đứng đó mà tiếc nuối. Hãy quay lưng và nhìn xung quanh. Sẽ có những cánh cửa khác đang mở ra chờ đón ta. Cuộc sống không bao giờ lấy đi của ai tất cả. Khi một thứ gì đó rời xa ta, có nghĩa là một điều khác tốt đẹp hơn sẽ đến. Chỉ là ta có chịu mở lòng để đón nhận hay không. Nhìn một chiếc lá rơi, ta học được rằng mọi thứ đều có lúc bắt đầu và kết thúc. Buông không phải là rời bỏ thế gian, mà là học cách đi qua nó mà lòng không còn khổ. Buông đúng lúc là biết khi nào nên dừng, và biết điều gì nên giữ lại để tiếp tục bước đi. Vì suy cho cùng, một đời người quý nhất không phải là những gì ta sở hữu, mà là một tâm hồn biết lặng, biết buông, biết an nhiên giữa đời. Ai chẳng từng một lần đứng giữa những ngã rẽ, đối diện với đau thương, mất mát hay những phút giây tưởng chừng như tuyệt vọng. Có người bước qua dễ dàng, lại có kẻ loay hoay cả một đời mà chẳng thể tìm được lối thoát. Tôi nhớ có lần, một người bạn nói với tôi bằng giọng nghẹn ngào rằng đời người là bể khổ, càng cố vùng vẫy lại càng chìm sâu. Tôi nhìn vào ánh mắt đầy mỏi mệt ấy, bỗng thấy tim mình đau nhói. Đúng vậy, cuộc đời vốn không dễ dàng. Có lúc ta thấy mình như chiếc lá trôi nổi giữa dòng sông rộng lớn, chẳng biết bến bờ nằm ở đâu, cũng chẳng biết ngày mai sẽ ra sao. Có những người sinh ra trong giàu sang, tưởng rằng hạnh phúc, nhưng tâm hồn lại chẳng bình yên. Có những người cả đời vất vả, cố nhặt nhạnh từng chút yêu thương, nhưng cuối cùng vẫn trắng tay. Có kẻ tìm kiếm tình yêu cả đời, nhưng lại chỉ nhận về những tổn thương sâu sắc. Cuộc sống giống như một bức tranh, mà mỗi nét cọ lại là một lần thử thách, mỗi gam màu lại là một lần ta đối diện với nỗi đau và hạnh phúc xen lẫn. Nhưng bạn ơi, chẳng phải vì thế mà chúng ta nên buông bỏ hay gục ngã. Giữa thế gian đầy những vô thường này, ta càng phải sống thật trọn vẹn, thật kiên cường. Bởi mỗi lần vấp ngã, mỗi lần tổn thương, là mỗi lần trái tim ta trưởng thành thêm một chút. Hãy nhớ rằng ánh sáng luôn hiện diện ngay cả trong những góc khuất tối tăm nhất của cuộc đời. Quan trọng là bạn có chịu mở rộng lòng mình để nhìn thấy hay không mà thôi. Hãy yêu thương nhiều hơn, cho đi nhiều hơn, bởi chỉ có tình yêu thương mới đủ sức xoa dịu những vết thương lòng. Và hơn tất cả, hãy luôn tin vào chính bản thân mình. Cuộc đời này dẫu nhiều bão giông, nhưng cũng đầy những phép màu. Hãy sống thật ý nghĩa, để khi nhìn lại chặng đường đã qua, ta không phải hối tiếc bất kỳ điều gì. Vì dẫu biết kiếp nhân sinh là vô thường, nhưng cách chúng ta lựa chọn sống như thế nào mới là điều quan trọng nhất. Hãy sống thật trọn vẹn từng ngày, bạn nhé. Cuộc đời là một hành trình dài, có những đoạn đường bình yên, cũng có những khúc quanh gập ghềnh sóng gió. Nửa đời trước, ta có thể đã từng chạy theo những tham vọng, mong cầu những điều ngoài tầm tay, để rồi
nhận lại những mỏi mệt tổn thương. Nhưng nửa đời sau, ta nên học cách tùy duyên mà sống, buông bỏ những gánh nặng trong tâm, để lòng được thảnh thơi và an nhiên hơn. Người càng cố chấp, càng muốn nắm giữ, thì càng dễ đau khổ. Vì có những thứ càng muốn có chúng lại càng dễ mất. Hãy học cách sống như cánh chim, khi đến lúc nó cất cánh bay đi, không luyến tiếc cái tổ đã cũ, không sợ hãi bầu trời rộng lớn. Khi ta bớt mong cầu, mọi thứ lại đến một cách tự nhiên. Khi ta không cố giữ, những gì xứng đáng sẽ ở lại. Đời người giống như một khu vườn, nếu ta cứ bám víu vào những bông hoa đã héo, ta sẽ không còn chỗ cho những mầm xanh mới nảy nở. Chỉ khi biết buông bỏ, ta mới có thể đón nhận những điều tốt đẹp hơn. Vậy nên, thay vì cố gắng níu giữ những thứ không thuộc về mình, hãy để lòng nhẹ tênh như mây trời, trôi đi mà chẳng vướng bận. Hãy để những gì cần đến thì đến, những gì cần đi thì đi. Bởi vì hạnh phúc không nằm ở những gì ta nắm giữ, mà ở sự bình yên của tâm hồn. Tùy duyên không có nghĩa là buông xuôi, mà là biết cách chấp nhận và đón nhận mọi thứ một cách nhẹ nhàng. Như dòng sông uốn mình qua bao ghềnh thác, không tranh giành với đá, không oán trách con đường quanh co, chỉ lặng lẽ chảy trôi, cuối cùng cũng hòa vào biển lớn. Người biết tùy duyên không phải là người yếu đuối, mà là người hiểu rằng mọi thứ trong đời đều có nhân duyên của nó. Khi duyên hội đủ, hoa sẽ tự nở. Khi duyên tan, lá sẽ rơi. Có những điều trong đời càng cưỡng cầu, càng khổ đau. Ta cố gắng giữ chặt một mối quan hệ đã rạn nứt, nhưng càng níu kéo, càng thấy xa cách. Ta cố chấp theo đuổi một ước mơ không phù hợp, nhưng càng chạy, càng kiệt sức. Ta bám víu vào quá khứ, hy vọng thời gian quay ngược, nhưng rồi chỉ đổi lại sự nuối tiếc, thay vì cố chống lại những gì đã an bài. Chi bằng học cách tùy duyên, để lòng không còn trĩu nặng. Tùy duyên không phải là phó mặc cuộc đời cho số phận, mà là hiểu rằng mỗi người, mỗi sự việc đều có thời điểm của riêng mình. Đóa hoa không thể nở sớm hơn khi chưa đủ nắng gió. Một hạt mầm không thể trưởng thành nếu chưa đến mùa xuân. Cũng vậy, những điều ta mong chờ có thể chưa đến, không phải vì chúng không dành cho ta, mà vì thời gian chưa đủ chín mùi. Người tùy duyên là người biết đón nhận mọi thứ bằng sự bình thản. Khi gặp điều tốt đẹp, họ trân trọng nhưng không vướng mắc. Khi gặp điều không như ý, họ không than trách mà học cách thích nghi. Giống như một cánh chim bay giữa trời cao, không sợ gió mạnh, không oán trách những ngày mưa, chỉ vững vàng sải cánh. Tin rằng dù bay về hướng nào, bầu trời vẫn luôn rộng mở. Tùy duyên không có nghĩa là thụ động, mà là biết thuận theo dòng chảy của cuộc đời. Khi có cơ hội, họ nắm lấy và tận dụng hết mình. Khi cơ hội chưa đến, họ kiên nhẫn chờ đợi, không nôn nóng, không vội vàng. Họ hiểu rằng có những cánh cửa đóng lại chỉ để một cánh cửa khác mở ra. Có những người rời đi để nhường chỗ cho những người phù hợp hơn xuất hiện. Và có những mất mát không phải là bất hạnh, mà là một sự giải thoát. Giống như dòng nước chảy ra biển cả, cuộc đời là một hành trình không ngừng chuyển động. Không có gì là mãi mãi, không có gì hoàn toàn thuộc về ta. Hạnh phúc không nằm ở việc giữ chặt mọi thứ trong tay, mà ở chỗ biết buông lỏng đúng lúc. Khi hiểu được điều này, ta sẽ sống nhẹ nhàng hơn, an nhiên hơn. Bởi vì khi nhân duyên hội đủ, hoa sẽ tự nở. Khi nhân duyên tan, lá cũng sẽ tự rơi. Và ta chỉ cần ung dung ngắm nhìn mọi thứ, mỉm cười đón nhận. Có những gánh nặng không phải vì quá nặng, mà vì ta đã mang nó quá lâu. Có thể là những lo toan cơm áo, là nỗi bất an ta giấu trong lòng, hay những điều không tên mà mỗi sáng thức dậy nó lại đè lên đôi vai ta. Có những điều tưởng như bé nhỏ thôi, nhưng khi cất giữ mãi trong tim cũng trở thành ràng buộc. Mỗi người chúng ta
ai rồi cũng đến một lúc phải học cách buông. Không phải để bỏ cuộc, mà là để nhẹ lòng. Bởi buông đúng lúc, đời sẽ bớt đau. Chúng ta thường nghĩ rằng mạnh mẽ là phải giữ thật lâu, gồng mình thật giỏi và phải bước đi dù có mỏi đến mấy. Nhưng đôi khi sức mạnh thật sự lại nằm trong sự buông bỏ. Buông không có nghĩa là thất bại. Buông là khi ta can đảm nói với chính mình: đã đến lúc đặt xuống những gánh nặng cũ, dừng lại để lắng nghe trái tim với một tâm hồn an yên. Ta không thể đi tiếp nếu cứ vác mãi những điều đã cũ. Ta không thể hạnh phúc nếu tâm còn chứa đầy những rối ren. Và rồi ta hiểu, có những điều ta buông không phải vì nó không quan trọng, mà vì ta đã quá mệt để tiếp tục gồng gánh nó. Buông để biết rằng ta cũng xứng đáng được an yên. Có người sống cả một đời vẫn tin rằng bình yên là thứ xa xỉ, là phần thưởng cho những ai xuất chúng, hay chỉ dành cho kẻ may mắn. Nhưng không bình yên là quyền của mỗi con người. Chúng ta có thể không giàu sang, không hoàn hảo, không được lòng người, nhưng chúng ta vẫn có quyền sống một đời thanh thản. Đúng là cuộc sống không trải thảm đỏ cho ai, và không thể tránh hết những mất mát, thiệt thòi. Nhưng sống không có nghĩa là phải liên tục chịu đựng. Chúng ta lớn lên trong một thế giới nơi mà ai cũng nói về nỗ lực, thành công, vượt trội. Hiếm ai dạy ta rằng thảnh thơi cũng là một giá trị, rằng sống một đời tử tế, vừa đủ, không bon chen. Không phải là nhạt nhòa, mà là một kiểu khôn ngoan rất mực thâm trầm. Có những điều ta phải mất rất nhiều năm mới đủ can đảm để đặt xuống. Không phải vì ta hèn yếu, mà vì ta đã hiểu bình yên chưa bao giờ là thứ đi kèm với sự gồng gánh triền miên. Trong chùa, một vị sư già sống cùng cậu đệ tử duy nhất. Một ngày nọ, đệ tử quỳ dưới chân thầy, đôi mắt ngấn lệ: "Bạch thầy, con đã cố gắng rất nhiều, nhưng sao lòng con vẫn nặng? Con tụng kinh, thiền tọa làm việc chăm chỉ, mà sao những buồn phiền trong con vẫn chưa buông xuống được?" Vị sư già không nói, chỉ từ tốn rót 2 chén trà. Ngài cầm một chén lên, đưa cho chú Tiểu, rồi bảo: "Con hãy rót thêm nước vào đi." Chú Tiểu ngạc nhiên: "Nhưng bạch thầy, chén đã đầy rồi, làm sao con rót thêm?" Vị sư cười hiền: "Vậy con bảo ta, làm sao bình an có thể bỏ vào một nội tâm đã quá đầy?" Chú Tiểu cúi đầu im lặng. Thầy nhẹ nhàng nói tiếp: "Con không thiếu công phu, không thiếu thiện tâm, con chỉ đang thiếu một khoảng trống. Chỉ khi con dám đổ bớt những đầy ắp trong lòng, thì an yên mới có chỗ mà vào. Không ai đi trên con đường giải thoát mà tay vẫn còn ôm mãi những gói hành lý cũ. Buông xuống không phải là từ bỏ, buông là trở về với chính con, một con người đủ nhẹ để bước qua khổ đau. Chỉ khi buông đúng lúc, ta mới nhẹ bước giữa cõi đời mà không trôi theo nó. Cuộc đời này không bắt ta phải hoàn hảo, chỉ mong ta hiểu mình và thương mình. Không ai sống nhẹ được khi tâm còn đầy vướng víu, và không ai thật sự tự do nếu tay cứ nắm chặt những điều đã cũ. Có những người càng muốn níu giữ lại càng rời xa, bởi lẽ nhân duyên trong đời vốn không thể cưỡng cầu. Càng ép buộc càng mỏi mệt. Học cách tùy duyên không có nghĩa là từ bỏ, mà là để bản thân không còn bị ràng buộc bởi những điều không đáng. Nửa đời sau, hãy sống chậm lại, bớt sân si, bớt hơn thua. Biết đủ là hạnh phúc, biết buông bỏ là bình an. Cuộc đời này suy cho cùng không phải là được bao nhiêu, mà là tâm an nhiên đến mức nào. Chỉ khi ta buông xuống những buồn phiền, chấp nhận mọi sự đổi thay với một trái tim rộng mở, ta mới thực sự chạm đến tự do và thanh thản. Hãy cùng nhau lắng lòng, học cách tùy duyên, để sống một nửa đời sau nhẹ nhàng, không tiếc nuối, không nặng lòng, không đau khổ. Có những điều trong cuộc sống càng cố nắm chặt càng dễ tuột mất.
giống như một nắm cát trong tay. Nếu ta siết quá mạnh, những hạt cát sẽ dần trôi qua kẽ ngón tay, chỉ để lại sự trống rỗng. Đời người cũng vậy, càng cưỡng cầu, càng dễ khổ đau. Ta muốn giữ lấy một mối quan hệ đã rạn nứt, muốn níu kéo một người đã muốn rời đi, muốn ôm trọn những khoảnh khắc đẹp đẽ để chúng mãi mãi động lại trong đời. Nhưng càng cố giữ, ta càng thấy bất lực. Những gì thuộc về thời gian rồi cũng theo thời gian mà mất đi. Những gì thuộc về nhân duyên, khi hết duyên, có muốn giữ cũng chẳng còn. Cuộc đời này không phải cứ giữ chặt là sẽ có được. Một đóa hoa khi đến lúc sẽ tự bung nở, nhưng nếu vội vàng bẻ cành, hoa chưa kịp khoe sắc đã héo tàn. Một cánh chim khi thuộc về bầu trời, nếu ta cố giam giữ trong lòng, chẳng mấy chốc nó sẽ lụi tàn. Yêu thương cũng vậy, không thể dùng sự kiểm soát để bảo tồn, không thể dùng sự níu kéo để giữ mãi. Càng ràng buộc, càng dễ lạc mất nhau. Càng mong cầu, càng dễ thất vọng. Tùy duyên không có nghĩa là buông xuôi, mà là học cách đón nhận. Có những người lướt qua đời ta như một cơn gió mát, nhưng không ở lại lâu. Có những điều đẹp đã xuất hiện trong chốc lát, rồi tan biến như ánh hoàng hôn cuối ngày. Nếu ta cứ tiếc nuối, cứ ngoái đầu nhìn lại, sẽ chẳng bao giờ thấy được vẻ đẹp của bầu trời. Phía trước cuộc đời vốn dĩ là một dòng chảy, dòng sông không thể níu giữ từng giọt nước. Đám mây không thể giữ mãi hình dáng của mình, và con người cũng không thể mong mọi thứ luôn nằm trong tầm tay. Có những thứ đến rồi đi, có những người gặp rồi xa. Đó là quy luật tự nhiên, là một phần của đời sống. Chấp nhận không có nghĩa là đầu hàng, mà là hiểu rằng có những điều không thuộc về mình, dù có níu kéo cũng chẳng ích gì. Buông bỏ không phải là mất mát, mà là giải thoát. Người đau khổ nhất không phải là người mất đi nhiều nhất, mà là người không biết buông bỏ. Có những điều đã cũ, nhưng ta vẫn giữ khư khư trong tim. Có những ký ức đã xa, nhưng ta vẫn để nó ám ảnh hiện tại. Giống như một người cứ mang theo hành lý nặng nề trong chuyến hành trình dài, bước chân sẽ càng ngày càng mỏi mệt. Chỉ khi dám đặt xuống những gánh nặng, ta mới có thể nhẹ nhàng tiến về phía trước. Buông bỏ không phải là từ bỏ tất cả, mà là buông đi những thứ không còn phù hợp. Buông đi những muộn phiền trong quá khứ để sống trọn vẹn với hiện tại. Buông đi những mong cầu không cần thiết để tâm hồn được thảnh thơi. Khi tâm an, mọi thứ tự khắc nhẹ nhàng. Khi lòng không còn bận rộn với những điều ngoài tầm tay, ta mới có thể cảm nhận được vẻ đẹp của những gì đang hiện hữu. Nhẹ nhàng như mây trời, tự do như cánh chim. Hãy học cách sống như những đám mây, mà không cưỡng cầu hình dáng, không ép buộc phương hướng, cứ lững lờ trôi theo gió, tận hưởng từng khoảnh khắc của hiện tại. Hoa nở rồi hoa tàn, mặt trời mọc rồi mặt trời lặn. Cuộc sống luôn vận hành theo quy luật của nó. Hạnh phúc là biết đủ, biết chấp nhận. Có những người dù có tất cả trong tay vẫn cảm thấy bất an. Có những người dù chẳng có gì vẫn thấy bình yên. Sự khác biệt không nằm ở hoàn cảnh, mà nằm ở cách mỗi người nhìn nhận cuộc sống. Người biết đủ là người hạnh phúc nhất. Họ không so đo với người khác, không chạy theo những thứ ngoài tầm tay. Họ trân trọng những gì đang có, biết ơn những gì cuộc đời mang đến. Hãy an nhiên giữa những thay đổi của cuộc đời. Không quá vui mừng khi có được, cũng không quá đau khổ khi mất đi. Có một câu nói rằng, tâm an thì mọi thứ đều an. Khi lòng ta không còn gợn sóng, khi ta không còn lo lắng hay tiếc nuối, ta sẽ thấy mọi thứ trở nên nhẹ nhàng hơn. Cuộc đời là một dòng sông, ta cứ để nó chảy tự nhiên, không cố thay đổi dòng chảy, cũng không chống lại những con sóng. Chỉ cần ta vững tay chèo, ta sẽ tự khắc đến được bến bờ bình yên. Đừng để tâm trí bị vướng mắc vào những điều không đáng. Đừng để bản thân sống mãi trong quá khứ, hay lo lắng cho tương lai mà quên đi hiện tại. Hạnh phúc không ở đâu xa,
nó ngay trong từng giây phút ta đang sống. Tâm an, đời tự khắc an. Khi buông bỏ được những phiền muộn, lòng ta sẽ nhẹ nhàng như mặt hồ phẳng lặng. Khi không còn vướng bận, ta sẽ nhìn thấy cuộc sống với đôi mắt trong trẻo hơn. Đời người ngắn ngủi, đừng để bản thân phải sống trong muộn phiền quá lâu. Hãy học cách chấp nhận những gì không thể thay đổi, trân trọng những gì đang có và mỉm cười với những gì sắp đến. Khi đó, dù cuộc sống có thế nào, ta vẫn có thể bình thản bước đi. Vì tâm đã nhẹ, lòng đã an, bản thân đã tự do. Hãy cứ như dòng sông, cứ êm đềm chảy trôi, không níu kéo, không cưỡng cầu. Và rồi một ngày nào đó, ta sẽ nhận ra rằng những điều tốt đẹp nhất trong cuộc đời luôn đến vào những lúc ta không ngờ tới. Hạnh phúc là biết trân trọng những gì đang có. Hạnh phúc không nằm ở việc ta có bao nhiêu, mà nằm ở cách ta nhìn nhận những gì đang có. Có người sở hữu cả núi vàng nhưng vẫn không cảm thấy đủ. Có người chỉ có một chén cơm đạm bạc nhưng vẫn nở nụ cười mãn nguyện. Sự giàu có không đo bằng tài sản, mà đo bằng sự bình yên trong tâm hồn. Nếu một người luôn chạy theo những thứ xa vời, họ sẽ mãi mãi thấy mình thiếu thốn. Họ nhìn lên và thấy mình kém cỏi hơn người khác, nhưng lại không nhìn xuống để thấy mình may mắn hơn bao người. Ngược lại, người biết tùy duyên sẽ không so đo với đời. Họ không bị áp lực bởi những thứ không thuộc về mình, cũng không chạy theo những thứ không cần thiết. Họ hiểu rằng cuộc đời vốn là một dòng chảy, có lúc tràn đầy, có lúc vơi đi. Nhưng quan trọng là ta có đủ bình tĩnh để chấp nhận mọi thứ hay không. Buông lo âu, sống trọn vẹn với hiện tại. Khi biết tùy duyên, ta sẽ không còn lo âu, không còn áp lực. Cuộc đời vốn dĩ không thể đoán trước những thứ chúng ta cố gắng giữ lấy, nhưng cuối cùng vẫn phải buông tay. Những thứ ta không mong cầu nhưng lại vô tình đến bên ta. Bởi vậy, thay vì oán trách số phận, ta hãy học cách đón nhận mọi thứ một cách nhẹ nhàng. Nhìn cánh chim bay lượn trên bầu trời, ta thấy nó không mang theo gì ngoài đôi cánh tự do. Nhìn dòng nước chảy qua những ghềnh thác, ta thấy nó không oán trách con đường gập ghềnh, chỉ lặng lẽ chảy trôi. Đời người cũng vậy. Nếu ta biết thả lỏng, biết để mọi thứ diễn ra theo lẽ tự nhiên, tâm sẽ nhẹ nhàng hơn, lòng sẽ bình yên hơn. Chúng ta thường đau khổ vì những điều không như ý. Ta muốn một tình yêu trọn vẹn, nhưng người ta yêu lại rời xa. Ta muốn một công việc ổn định, nhưng lại gặp muôn vàn khó khăn. Nhưng nếu nhìn sâu vào bản chất của mọi việc, ta sẽ hiểu rằng tất cả đều có lý do. Người đến với ta để dạy ta một bài học về yêu thương. Người rời xa ta để nhắc ta rằng không có gì là mãi mãi. Những điều không thuộc về ta, dù có cố gắng đến đâu, cũng chẳng thể giữ. Mỗi khoảnh khắc đều là một duyên lành. Đôi khi hạnh phúc rất đơn giản, có khi chỉ là một buổi sáng trong lành với ánh nắng dịu dàng xuyên qua khung cửa sổ, là một bữa cơm sum họp bên gia đình, là một tin nhắn hỏi thăm từ một người bạn lâu ngày không gặp. Hạnh phúc không phải là những điều xa vời, mà chính là những gì ta đang có ngay lúc này. Nếu biết trân trọng, ta sẽ thấy rằng mọi thứ xung quanh đều là một duyên lành. Một tách trà ấm trong ngày lạnh giá, một nụ cười của người thân yêu, một khoảnh khắc yên tĩnh giữa cuộc sống ồn ào. Tất cả đều là món quà quý giá mà cuộc đời ban tặng. Có những người mải mê tìm kiếm hạnh phúc mà không nhận ra rằng hạnh phúc luôn ở ngay cạnh bên. Họ nghĩ rằng phải có thật nhiều tiền mới hạnh phúc, nhưng lại không biết rằng một trái tim an nhiên mới là thứ quan trọng nhất. Học cách buông bỏ, tâm sẽ an vui. Không có gì là mãi mãi, kể cả những nỗi buồn. Cuộc đời giống như bầu trời rộng lớn, có lúc nắng ấm, có lúc mây mù. Nhưng sau cơn mưa trời lại sáng. Hãy để những gì cần đến thì đến, những gì cần đi thì đi. Không cần phải có thật nhiều, không cần phải nắm giữ tất cả. Chỉ cần biết đủ, lòng tự khắc an vui. Sống tùy duyên và bình yên giữa dòng đời,
Giữa thế gian bộn bề, người biết tùy duyên là người hạnh phúc nhất. Họ không cố chấp níu giữ những gì đã qua, cũng không quá mong cầu những gì chưa đến. Họ không chạy theo danh vọng, không để lòng vướng bận bởi những điều không thể kiểm soát. Họ như một cánh chim bay giữa trời cao, nhẹ nhàng đón nhận nắng mưa, không sợ hãi trước những cơn gió lớn. Họ hiểu rằng mọi thứ trong đời đều có nhân duyên của nó, và nhân duyên thì không thể cưỡng cầu, buông bỏ để tâm được nhẹ nhàng. Các bạn đang xem trên kênh Phật Pháp Linh Ứng. Hãy đăng ký kênh, like và nhấn chuông thông báo để cập nhật các video mới nhất. Trân trọng cảm ơn. Để lòng nhẹ nhàng như gió thoảng mây trôi. Có những lúc ta mong cầu một điều gì đó, nhưng mãi chẳng đạt được. Ta đau khổ, ta dằn vặt, ta nghĩ rằng cuộc đời bất công. Nhưng nếu nhìn lại, ta sẽ thấy rằng có những điều mất đi lại là điều may mắn. Như một cơn gió lướt qua cuộc đời ta, mang theo những thứ không thuộc về ta, để chừa lại khoảng không cho những điều tốt đẹp hơn. Cuộc đời vốn dĩ là một chuỗi những được mất đan xen. Có những thứ ta từng xem là quan trọng nhất, từng dốc lòng theo đuổi, nhưng đến một ngày khi ngoảnh lại, ta chợt nhận ra nó không còn phù hợp với mình nữa. Khi đó ta không còn tiếc nuối, mà chỉ nhẹ nhàng mỉm cười, như ngắm nhìn một cánh hoa rơi, như chứng kiến dòng nước trôi đi. Mọi thứ trong đời đều có lý do của nó. Một cánh cửa đóng lại không phải để nhốt ta trong bóng tối, mà là để mở ra một lối đi khác phù hợp hơn. Một người bước ra khỏi cuộc đời ta không phải vì ta không xứng đáng, mà bởi vì hành trình của họ và ta đã đến lúc rẽ sang hai hướng khác nhau. Một cơ hội tuột khỏi tay không có nghĩa là ta thất bại, mà có thể vì số phận đang dành cho ta một điều lớn lao hơn. Những gì thuộc về ta, dù có đi xa thế nào cũng sẽ quay trở lại. Những gì không thuộc về ta, dù ta có cố giữ chặt cũng sẽ dần dần rời xa. Đôi khi mất đi một điều gì đó không phải là dấu chấm hết, mà là khởi đầu cho một điều mới mẻ. Như một khu rừng cháy rụi không có nghĩa là sự sống chấm dứt, mà là để nhường chỗ cho những mầm cây mới vươn lên. Chúng ta thường sợ mất mát, sợ thay đổi, sợ những điều không chắc chắn. Nhưng chính những biến động đó mới tạo nên ý nghĩa của cuộc sống. Nếu một cái cây mãi không chịu thay lá, cành khô cằn sẽ không bao giờ nhường chỗ cho những chồi non. Nếu mặt trời cứ mãi đứng yên, bầu trời sẽ chẳng bao giờ có hoàng hôn và bình minh. Và nếu cuộc đời không có những lúc buông bỏ, ta sẽ mãi mắc kẹt trong những điều cũ kỹ, mà không thể đón nhận những điều tốt đẹp hơn. Hãy thử nghĩ về những gì đã qua. Có những nỗi đau mà khi ta còn ở trong đó, ta cảm thấy như thể cả thế giới sụp đổ. Nhưng rồi, thời gian trôi qua, ta nhận ra mình vẫn đứng vững, thậm chí còn mạnh mẽ hơn trước. Có những lần mất đi, nhưng sau đó ta lại tìm thấy chính mình. Và có những người rời đi để ta học cách yêu thương bản thân nhiều hơn. Có những điều phải ra đi để tạo khoảng trống cho những điều mới xuất hiện. Nếu không có những ngày mưa dầm, ta sẽ không biết trân trọng những ngày nắng đẹp. Nếu không có những vết thương, ta sẽ không học được cách kiên cường. Và nếu không có những mất mát, ta sẽ không bao giờ hiểu được giá trị của những gì mình đang có. Thay vì đau khổ vì những gì không còn, hãy tin rằng mọi thứ xảy ra đều có ý nghĩa riêng của nó. Bầu trời rộng lớn không giữ mãi một đám mây, dòng sông không giữ mãi một hạt cát. Và ta cũng không cần níu giữ những gì đã đến lúc phải rời đi. Cứ để mọi thứ tự nhiên, để cuộc đời trôi chảy như chính nó vốn có. Và rồi một ngày nào đó, khi ta nhìn lại, ta sẽ hiểu rằng những gì đã mất không phải là bất công, mà là một sự sắp đặt tuyệt vời của số phận. Học cách buông bỏ, tâm sẽ nhẹ nhàng hơn. Cuộc đời đôi lúc thật lạ. Ta cứ nghĩ ta phải gồng lên thì mới gọi là mạnh mẽ, phải cắn răng mà bước mới là kiên cường. Nhưng rồi ta bắt đầu thấy mình gắt gỏng hơn, buồn nhiều hơn, lặng lẽ khóc giữa đêm nhiều hơn. Cứ như thế, ngày qua ngày, gồng để chứng tỏ mình không sao.
gồng để không làm phiền người khác, gồng để giữ những vai diễn mà cuộc đời buộc ta phải mang. Nhưng rồi cái lưng thẳng đến đâu cũng có lúc cong xuống vì mỏi. Trái tim mạnh mẽ đến mấy cũng có lúc chùng xuống vì kiệt sức. Có những gánh nặng không ai bắt ta mang, nhưng ta vẫn mang, chỉ vì ta sợ buông xuống thì không ai khác sẽ đỡ lấy. Ta tưởng rằng mình mạnh mẽ, nhưng thực ra sâu trong tim chỉ là một đứa trẻ đang cố gắng không bật khóc. Gồng mãi đến một lúc không phải là không còn sức, mà là không còn lý do để tiếp tục gồng nữa. Có những điều khi ở trong nó ta cứ nghĩ đó là cả bầu trời, nhưng khi ta dám bước ra, ta mới phát hiện đó chỉ là một góc nhỏ của thế giới bao la ngoài kia. Buông là chọn lại, là bước lui một bước để thấy đời vẫn còn nhiều con đường khác. Buông không phải là buông bỏ tất cả, mà là đặt xuống những điều đang làm ta kiệt sức. Buông những vai diễn gồng gánh đã làm trái tim ta mỏi mệt. Có một người đàn ông già sống ở bản nhỏ ven núi. Mỗi tuần ông lại lặn lội xuống chợ dưới phố mua vài bao gạo, rồi lặng lẽ cõng ngược dốc về nhà, băng qua một con suối nhỏ. Mỗi lần đi qua suối, ông phải bước thật chậm, vì nếu đi nhanh, nước mạnh có thể cuốn trôi cả bao gạo. Nếu bước hấp tấp, chính ông sẽ trượt ngã. Người ta hỏi ông: sao không nhờ ai giúp? Gạo nặng thế, đường lại khó đi. Ông chỉ cười, nhẹ tinh như mây: tôi chọn cõng từng chút một, nhưng về được đến nơi còn hơn cố gắng mang cho nhiều, rồi giữa đường phải bỏ lại. Cuộc đời này cũng như vậy. Ai cũng mang trên lưng mình những bao gạo. Có thể là trách nhiệm, là gánh lo, là ký ức cũ, hay những giấc mơ dang dở. Có người cố ôm hết, mang nhiều thật nhiều, nhưng đi chưa hết con đường, đã mỏi, đã trượt, đã bỏ cuộc. Người khôn ngoan không phải là người gánh nhiều, mà là người biết buông bớt để đi cho trọn đường, về được đến bến. Vì trên chiếc đò cuộc đời không ai chèo mãi với một con tim nặng trĩu. Càng ôm nhiều, nước càng dâng cao, gánh càng nặng, thuyền càng chồng chành. Có những nỗi lo ta tưởng ta cần giữ, nhưng thực ra chỉ là cục đá buộc vào chân. Khi lội qua dòng sông sâu, không buông thì chìm, không dừng thì kiệt sức. Đời không đòi hỏi ta phải mạnh mẽ hơn người khác, mà là phải biết nhẹ hơn chính mình của hôm qua. Buông một chút thôi, ta mới thấy đôi vai đã lâu không thở. Buông một chút thôi, ta mới nghe tiếng gió lùa qua tâm hồn, và thấy mình vẫn còn sống. Có những đoạn đường không phải ai đi trước là người thắng, mà là ai đi đến cuối với một trái tim còn nguyên vẹn. Buông là tự cứu mình khỏi chiếc đò đang dần chìm, là thả xuống những bao gạo nặng nề để còn giữ lại hơi sức mà về bờ. Không ai sống giùm mình, và cũng không ai chịu giùm ta những cơn sóng ngầm trong lòng. Thế nên nếu thấy mệt, hãy buông một chút. Và khi buông rồi mới biết, hóa ra mình đã mang quá nặng suốt bao năm. Gánh nặng ấy không phải lúc nào cũng nhìn thấy bằng mắt. Nó là những đêm dài mất ngủ, là tiếng thở dài không ai nghe, là những lần mỉm cười mà trong lòng thì chỉ muốn buông xuôi. Vậy mà ta vẫn cố vì sợ người khác buồn, cố vì sợ mình thất bại, cố đến mức quên hỏi mình có còn là mình không. Một đời như chuyến xe hướng đến phần mộ của mình. Không ai có thể cùng ta đi trọn cuộc hành trình, bao gồm cả người thân, gia đình và bạn tự. Nếu may mắn có người cùng đi một đoạn, khi họ phải tạm biệt xuống xe, dù không đành lòng cũng nên cảm kích và vẫy tay từ biệt. Vì trạm sau chắc chắn sẽ có người khác đồng hành với bạn. Cà phê đắng hay ngọt là do mình bỏ đường hay thêm muối. Một niềm đau thương không nằm ở chỗ làm sao quên đi, mà phụ thuộc vào việc bạn có đủ dũng khí bước qua
để đến với cái mới hay không mà thôi. Đời người cũng giống như một ly trà, mới uống vào sẽ cảm thấy đắng chát, nhưng đó chưa phải là tất cả. Đi qua những đắng chát sẽ cảm nhận được vị ngọt nhẹ nhàng. Chúng ta sở dĩ mệt mỏi là vì cứ do dự giữa kiên trì và buông bỏ. Đôi khi hiểu ra rồi, nhưng trong lòng lại không muốn chấp nhận sự thật. Bước vào cuộc đời bạn là bởi duyên nghiệp chi phối, nhưng việc gắn bó lâu dài hay ra đi vội vã là do bản thân mình quyết định. Không giải thích mới nhẹ nhàng, không cố chấp mới khai thông, và không hoàn mỹ mới là cuộc đời. Đừng đổ lỗi cho người khác, không cười nhạo bất kỳ ai, cũng chẳng cần ngưỡng mộ họ. Mặt trời chiếu sáng thì ta sưởi ấm, mưa gió nổi lên thì tìm chỗ trú ẩn. Thực hiện mong ước của mình, đi con đường mình lựa chọn, thế giới sẽ thanh bình. Đừng bình phẩm người khác tốt xấu, vì họ không ảnh hưởng gì đến chén cơm của bạn cả. Đừng thảo luận đạo đức người khác cao thấp, vì chưa chắc bạn đã cao thượng hơn họ. Đừng đánh giá gia đình người ta, vì nó chẳng liên quan gì đến bạn. Đừng phán xét học vấn kẻ khác, vì trên đời này cái ai cũng thiếu chính là kiến thức. Đừng tiêu xài hoang phí, vì có thể ngày mai bạn sẽ thất nghiệp. Đừng kiêu căng ngạo mạn, vì có thể tương lai bạn sẽ thất thế. Đừng quá chứng tỏ bản thân, nên biết trên đời này không ai hoàn toàn thua kém bạn. Hãy khiêm tốn một chút. Đừng quá ỷ lại vào người khác, vì cuộc sống này ai cũng có nhiều việc phải lo. Khi rảnh rỗi, họ chỉ muốn nghỉ ngơi. Đừng làm việc tổn hại người khác, vì sớm muộn gì báo ứng cũng sẽ tìm đến bạn. Đừng bao giờ mất thời gian vào việc ngưỡng mộ cuộc sống của người khác, cho dù họ giàu có, sung túc đến đâu. Cũng không nên bình luận xem ai đó hạnh phúc hay không, dù người ta có vẻ cô độc, không người thân thích. Vì hạnh phúc cũng giống như việc uống nước, nóng hay lạnh, mỗi người tự cảm nhận lấy. Đừng bình luận tính cách của bất kỳ ai, vì đó là chuyện cá nhân họ. Những sơ suất của người khác mà bạn nhìn thấy chính là sự khiếm khuyết trong quá trình tu dưỡng của chính mình. Thư gửi những người con. Khi cha mẹ già yếu, ai cũng mong không bị con cháu ruồng bỏ, bởi vì đó là lúc cha mẹ cần có người bên cạnh nhất. Cũng như các con khi còn nhỏ, được cha mẹ ân cần chăm sóc mọi lúc mọi nơi. Khi cha mẹ già yếu, chân tay thường run rẩy. Lúc ăn uống có làm rơi đổ cơm canh, cũng mong con đừng phiền lòng. Hãy nhẫn nại một chút, bởi lúc còn nhỏ, con cũng thường vương vãi thức ăn lên quần áo như vậy. Khi cha mẹ già yếu, dù đi đứng loạng choạng bất tiện, nhưng thỉnh thoảng cũng muốn được ra ngoài phơi nắng. Cũng như con hồi nhỏ thích được cha mẹ đẩy xe đi hóng gió mỗi ngày. Cha mẹ lớn tuổi rồi, nói chuyện có khi quên mất mình đang nói đến đâu, bèn lặp lại từ đầu cho chắc. Hãy cho cha mẹ chút thời gian để nói hết câu chuyện. Thật ra cha mẹ nói gì không quan trọng đâu. Điều chúng ta muốn là có người lắng nghe con ạ. Khi cha mẹ lớn tuổi, nếu buổi tối có lặp lại những điều đã nói nhiều lần vào ban sáng, cũng mong con đừng vội ngắt lời. Như con lúc nhỏ cứ đòi cha mẹ kể mãi một câu chuyện mỗi khi lên giường đi ngủ. Tuy cha mẹ già yếu rồi, nhưng thấy con cháu gặp trắc trở, vẫn không thể làm ngơ, mà sẽ dạy cách xử lý vấn đề như khi con còn nhỏ dại. Hãy mở lòng và cảm thông con nhé, vì đó chỉ là thói quen bảo vệ con cái của các bậc phụ huynh lâu năm. Khi cha mẹ không còn cơ hội càm ràm con nữa, giây phút nhắm mắt xuôi tay, con nhớ đừng vật vã khóc than.
Trên đời có cái chết nhẹ tựa lông hồng, nhưng cũng có sự ra đi nặng như núi đá. Nếu thật sự là người con hiếu thảo thì không cần thể hiện sự bi thương trước linh cữu, vì khi cha mẹ còn sống, con đã làm hết những gì cần rồi, không có gì phải tiếc nuối nữa. Cha mẹ ra đi mang theo tấm lòng hiếu thuận của con, sẽ an vui và chúc phúc cho con từ thế giới bên kia. Người già là vậy, bận rộn một đời rồi cũng ra đi. Họ chỉ mong con cháu nhẫn nại một chút, vui vẻ một chút, đừng tỏ vẻ bực bội khi họ cần đến. Chúng ta rồi cũng sẽ già và yếu, sẽ giống như ông bà, cha mẹ mình. Nên khi còn trẻ, nhớ đối xử với người lớn tuổi có tâm một chút, bạn nhé. Làm thế nào để hạnh phúc? Ở đời có được, có mất. Không phải lúc nào bạn cho đi cũng nhận được ngay sự hồi đáp. Cuộc sống luôn có cách vận hành riêng của nó. Tương lai luôn ở phía trước, chỉ cần ta mạnh chân bước tới. Hãy chấp cho mình đôi cánh tự do, bước qua những đớn đau và hệ lụy để làm một người vui vẻ. Hãy quên đi năm tháng và tuổi tác. Đừng để thời gian khiến ta trở nên già cỗi. Cho dù bao nhiêu tuổi, chỉ cần cảm thấy tinh thần còn trẻ là được. Vượt qua sự cám dỗ của danh lợi, vì chúng vốn là vật ngoài thân và có hạn. Thường ai cũng muốn mình có một chút danh tiếng, một chút lợi lộc, rồi tranh nhau giành lấy. Rồi khi không được như ý, lại quay sang oán trách cuộc đời không công bằng với mình. Thật ra, sống một cuộc đời đơn giản và bình thường mới là hạnh phúc lớn nhất. Và bất kỳ ai cũng nên có một người bạn. Tài sản không thể làm bạn với ta cả đời, mà bạn hữu đôi khi trở thành tài sản cả đời của ta. Tốt hơn hết là có một tri kỷ. Lúc cảm thấy lẻ loi, có thể tìm đến nói vài ba câu. Nhưng việc có một người bạn đúng nghĩa thật sự không hề dễ dàng, nên xem trọng chất lượng trong kết giao bạn bè. Xây dựng một nơi nương tựa trong chính mình. Khi gặp chuyện phiền não, hãy lắng lòng yên tĩnh, cho mình một không gian để tâm trí bình lặng lại. Nhìn những cánh hoa dại bên đường, dù bé nhỏ, cũng đua nhau khoe sắc, tô điểm cho đời. Thế giới cũng bỗng chốc trở nên tươi đẹp hơn. Nghĩ một cách lạc quan, sống một đời hạnh phúc. Có lẽ chúng ta thường hay phạm chung một lỗi lầm. Nhận lòng tốt ai đó đã quen, bỗng một ngày họ có chút sơ suất, mình lập tức quên hết những điều tốt đẹp còn lại. Người ta thường hay nhớ những khiếm khuyết và lỗi lầm của kẻ khác, thích xét nét những khuyết điểm của họ, rồi cho rằng người ta không bằng mình, nên càng nhìn càng thấy thiên hạ yếu kém, càng quan sát càng khó lòng chấp nhận. Thật ra, việc nhìn người khác cũng giống như soi gương. Nếu mình chau mày trợn mắt, chắc chắn sẽ nhận lại hình ảnh khó chịu. Từ đó cả ta và người đều cảm thấy không vui. Chút vụng về của người khác trong mắt ta cũng trở nên to tát. Khi không hài lòng nhưng vẫn phải đối diện thì khó chịu như kim đâm vào mắt, gai chích vào da, phải nhổ ra mới thấy thoải mái. Nhớ lỗi lầm của người là lấy sai trái của họ trừng phạt chính mình, khiến bản thân không vui, suốt ngày sống trong khó chịu. Vì vậy, hãy ghi nhớ những điểm tốt của người. Đối với những khiếm khuyết nên khoan dung một chút. Lâu ngày sẽ thấy ai ai cũng có điều đáng học hỏi. Trong lòng chỉ có những điều tốt, thế giới sẽ tươi đẹp biết bao nhiêu. Ghi nhớ điểm tốt của người tốt hơn nhiều so với việc ghi nhớ lỗi lầm của họ, rồi ôm trái tim oán giận đau khổ lay lắc trong đời. 3 loại việc của nhân sinh. Trên đời có 3 loại việc chính. Thứ nhất, việc của bản thân. Ví dụ như hôm nay nên làm gì, ăn uống ra sao, cần giúp đỡ những ai, vui hay buồn.
tất cả đều do bản thân quyết định. Thứ hai, việc của người khác. Đại khái như anh nọ lười làm ăn, chị kia kết hôn không hạnh phúc, bạn ấy lừa dối mình, sao giúp đỡ mà họ không cảm kích. Đó là việc do người khác làm chủ. Thứ ba, việc của trời đất. Tiêu biểu như chuyện mưa gió sấm chớp, thiên tai, dịch bệnh. Đó là những việc vượt ra ngoài khả năng của con người. Chúng ta muộn phiền phần lớn là do quên mất việc bản thân, thích quản chuyện người khác và lo lắng thái quá những vấn đề của đất trời. Muốn bình an tự tại, đơn giản chỉ cần lo tròn việc bản thân, không săm soi chuyện người khác và đừng quấy nhiễu đến chuyện trời đất. Vì thế, mỗi khi thấy phiền não bất an, hãy suy xét rốt cuộc đây là việc của ai. Bạn sẽ biết cách tháo gỡ. Niềm hạnh phúc mang tên cha mẹ còn. Cha mẹ còn, gia đình mới là nơi yên ổn để bạn quay về mỗi tối và an tâm ngủ nướng mỗi buổi sớm mai. Bước vào cửa, còn người để gọi tiếng cha, mẹ thân thiết, chúng ta mới thấy ấm áp và có cảm giác đã về nhà. Cha mẹ còn có nghĩa là tình thân vĩnh hằng trên đời hãy còn. Sự nghiệp hay công danh thất bại có thể làm lại, nhưng thời gian ở bên cha mẹ qua rồi thì không thể quay đầu. Nên khi song thân còn khỏe mạnh, hãy hết lòng chăm lo để không phải hối hận trong những ngày tháng sau của cuộc đời. Cha mẹ còn tức là tuổi già xế bóng cách chúng ta còn xa. Chúng ta vẫn còn thời gian để biến ước mơ thành hiện thực, và con đường dưới chân vẫn còn mở ra thênh thang sáng lạng. Cha mẹ còn, chúng ta còn có người để hiếu kính, còn nơi để quay quần, còn có thể làm những đứa trẻ nuôi mãi không lớn để cảm nhận sự yêu thương vô bờ của đấng sinh thành. Cha mẹ còn là còn gia đình, còn tình thương, còn chỗ để tựa nương, còn nơi để quay về. Bất luận bên ngoài có bao nhiêu mưa gió, bao nhiêu vất vả hay mỏi mệt, gia đình vẫn là bến đỗ bình yên, bắp dung chào đón những đứa con trở về để thấy mình thật hạnh phúc. Hãy tận hưởng và trân trọng niềm hạnh phúc mang tên cha mẹ còn. Hạnh phúc là để cảm nhận, không phải để thể hiện. Cuộc sống là để trải nghiệm, không phải để toan tính. Tình cảm là để kết nối, không phải để thử nghiệm. Cha mẹ là để hiếu thuận, không phải để đòi hỏi. Bạn bè là để sẻ chia, không phải để so bì. Người thân là để chăm sóc, không phải để tổn thương. Tiền bạc là để chi tiêu, không phải để đo lường. Công danh là để cống hiến, không phải để khoe khoang. Vật chất là để sử dụng, không phải để phô trương. Tin tưởng là để chắc chắn, không phải để áp lực. Tha thứ và tin tưởng. Khi một người cố tình làm đau bạn, hãy tha thứ cho họ, nhưng đừng bao giờ đặt niềm tin vào đó nữa. Vì tha thứ cho người là bỏ qua cho mình. Nhưng nếu lại tiếp tục tin tưởng mù quáng, chính là trao cho kẻ khác thêm cơ hội tổn thương bạn. Chúng ta nên tin tưởng mọi người đều có thể sửa đổi sai lầm, nhưng hãy để cuộc đời kiểm chứng điều đó. Dù cuộc sống có 1000 lý do để lo buồn, bạn cũng hãy tìm 1001 câu chuyện khiến mình được vui. Dù thế giới tàn khốc đến đâu, điều bạn cần làm cũng chỉ là giữ lấy một trái tim nhẹ nhõm. Hãy bỏ qua hết những người và việc bất như ý, sống với giây phút hiện tại của chính mình. Nếu biết tự chăm sóc bản thân, không ỷ lại vào người khác, cứ kiên trì tiến lên, chắc chắn bạn sẽ nhìn thấy ánh sáng và sự ấm áp trên đoạn đường phía trước. Khi tình cảm nhạt phai, chúng ta
Trọn một đời không thể nói chỉ yêu mỗi một ai đó rồi thôi. Nhưng chắc hẳn sẽ có một người khiến ta cười rạng rỡ nhất, khóc thảm thiết nhất và nhớ nhung dai dẳng nhất. Đồ mua rồi không cần so giá cả, ăn xong rồi hối hận có ích gì. Đã thương yêu thì không nên hoài nghi, chia xa rồi cũng đừng gieo oán thẳng. Yêu sai một người cũng giống như chọn một đôi giày không phù hợp, mang vào thì đau chân, bỏ đi lại không đành. Nhưng vì chút không đành đó mà làm đau suốt đoạn đường phía sau của mình, thật không đáng. Một người ngay cả cảm xúc của bản thân cũng không khống chế được, thì dù có cho họ cả thế giới, sớm muộn gì nó cũng bị tiêu tan. Trong đời, điều đáng buồn nhất là thân thiết rồi lại trở nên xa lạ, quá nghiêm túc lại nhận lấy khổ đau, vì tin tưởng mà bị người lợi dụng. Ban đầu ân cần, sau lại hóa ra hờ hững. Tình cảm cũng giống như nắm cát trên tay, càng bóp chặt bao nhiêu, cát càng tuôn chảy nhanh bấy nhiêu. Người ta đôi khi hoài niệm về quá khứ không phải vì nó quá đẹp, mà bởi chúng không thể quay lại lần nữa. Nhưng nếu có thể quay lại, liệu có gì khác hơn? Vì thế, cuộc sống cần nhìn thẳng về phía trước. Nếu không tìm được lý do để tiếp tục kiên trì, hãy nhớ đến động cơ khiến mình chọn lựa và bắt đầu. Như vậy, cuộc sống sẽ đơn giản hơn rất nhiều. Sinh mạng, mỗi người chỉ có một, dù ngắn hay dài. Cuộc sống, mỗi ngày mỗi tiếp nối, dù buồn hay vui. Đường đời, mỗi chặng một cách bước, dù lùi hay tiến. Con người, không ai là hoàn mỹ. Công việc, không có gì là vẹn toàn. Gặp người nhỏ nhen, đừng nên tính toán, bởi tính toán chỉ chuốc thêm phiền phức. Gặp chuyện phức tạp, đừng quá để tâm, bởi để tâm chỉ khiến bản thân thêm mỏi mệt. Thế giới rộng lớn, lòng người hỗn tạp, sao có thể không gặp kẻ nhỏ nhen? Bụi trần thăm thẳm, sự thế phù du, sao có thể không gặp điều phiền muộn? Nghĩ vừa phải, nhìn thoáng ra. Bị oan ức, hãy cứ lặng im. Hóa giải rồi thì mỉm cười nhẹ nhõm. Không có mặt trời thì nghe gió thổi, ngắm mưa rơi. Không có hoa tươi thì hít thở hương thơm đồng nồi. Không có tiếng vỗ tay thì thưởng thức sự yên tĩnh một mình. Thời gian xoay chuyển, năm tháng đổi dời. Không oán trách, không than thở, không đau buồn, không toan tính. Giữ lòng thanh thản, nhẹ bước trên con đường tươi đẹp. Trân trọng những tình cảm chân thành, giữ gìn lấy tâm trạng tích cực. Lúc cần kiềm chế thì hít một hơi thật sâu để thay đổi không khí. Đối diện với khó khăn nên bình tĩnh suy nghĩ, rồi thay đổi góc nhìn. Gặp thất bại cần cố gắng làm lại để khôi phục sự tự tin. Học đối diện với chính mình, cởi mở với cuộc đời. Tập thứ tha những lỗi lầm để mỗi ngày qua đi trong yên ả. Dùng thái độ khiêm nhường để làm việc, lấy tấm lòng chân thành để làm người. Giá trị của trắc trở. Quen biết rất nhiều, nhưng thật sự giúp đỡ bạn được mấy người. Không cần biết người thân nhiều hay ít, hãy xem khi bạn gặp khó khăn, có bao nhiêu người nhìn thấy bạn. Những người cùng bạn ăn uống mỗi ngày, khi có việc cũng không chắc sẽ giúp đỡ bạn đâu. Bạn bè cần chất lượng, không quan trọng số lượng. Như khoai tây, dù chất đầy xe cũng không thể sánh với một viên ngọc sáng. Tôi có một cái bánh, nếu chia bạn phân nửa là tình bạn. Nếu chỉ ăn một miếng rồi nhường hết cho bạn là tình yêu. Nếu dành trọn cho bạn là tình mẹ. Còn như giấu đi rồi nói với bạn rằng mình đang đói là tình đời. Đàn ông nghèo khó một lần sẽ nhìn thấy người thật sự yêu thương mình. Phụ nữ xấu xí một lần mới nhận ra ai là người không bao giờ bỏ rơi bạn. Cuộc đời khốn đốn một lần
mới hiểu rõ người hết lòng lo lắng cho ta là ai. Đồng hành là không phải vì giàu có mới đi cùng. Trân trọng là không phải vì xinh đẹp mới quan tâm. Thời gian không thể lưu lại tài sản hay nhan sắc, mà chỉ có thể là sự chân thành. Ngày tháng không thể phát sinh tình cảm hay chân lý, nhưng có thể giúp bạn nhìn thấy được lòng người thật giả. Đâu cần quá rạch ròi đen trắng. Có câu, nước quá trong thì không có cá, người xét nét quá thì không có bạn. Tranh chấp với người nhà, giành được rồi thì tình thân cũng mất đi. Tính toán với người yêu, rõ ràng rồi thì tình cảm cũng phai nhạt. Hơn thua với bạn bè, chiến thắng rồi thì tình nghĩa cũng không còn. Khi tranh luận, người ta chỉ hướng đến lý lẽ mà quên rằng cái mất đi là tình cảm, còn lại sự tổn thương là chính mình. Cái gì đã đen thì vẫn đen, trắng là trắng. Tốt nhất hãy để thời gian chứng minh. Rũ bỏ sự cố chấp của bản thân, dùng lòng khoan dung để nhìn người xét việc. Thêm một chút nhiệt tình, một chút điềm tĩnh và ấm áp, thì cuộc sống sẽ luôn có ánh mặt trời, và suốt đời mình sẽ là người thắng cuộc. Ở đời, sống là quá trình tự phản tỉnh. Đừng tham vọng mọi người đều hiểu mình, cũng đừng mong cầu mọi việc đều theo ý bạn. Cuộc sống không có khuôn mẫu cố định, chỉ cần một trái tim trong sáng và nhiệt huyết. Gặp phiền não thì tự tìm niềm vui riêng, đừng quên đi hạnh phúc. Dù bận rộn đến đâu, cũng nhớ giữ lại chút thanh xuân, đừng để mất sức khỏe. Mệt mỏi rồi thì tạm dừng lại nghỉ ngơi, đừng đánh mất niềm vui cuộc sống. Chỉ cần trong lòng luôn nhớ đích đến và biết hiện giờ mình đang làm gì ở đâu, thì yên tâm sẽ không bị lạc đường đâu. Tự nhắc chính mình. Hãy luôn tôn trọng người khác và trau dồi lòng khoan dung, cảm kích. Biển nhờ dung nạp trăm sông mới trở nên rộng lớn. Hãy cảm kích bạn bè vì sự nâng đỡ, và cảm kích đối thủ vì nhờ họ mà ta thêm kiên cường. Cuộc sống này có hai việc chúng ta không thể không làm. Một là bước đi, hai là dừng lại. Bạn có đang dùng tâm trạng tích cực để thực hiện nó? Tâm trạng tích cực chính là người bạn đường tốt nhất, giúp ta luôn vui vẻ và khỏe mạnh. Với người gần gũi hay kẻ xa lạ, nếu có duyên qua lại, đều nên biết cho đi, giữ mối quan hệ tốt đẹp. Vì ngày thường không thắp hương, khi cấp bách ôm chân Phật là việc vô ích. Cho nên phải biết tích lũy tình người, cũng giống như tài khoản ngân hàng, càng gửi nhiều, thời gian càng dài thì huê lợi sẽ càng cao. Gặp việc không nên nôn nóng, đừng đưa ra kết luận vội vã, nhất là khi nổi giận. Phải biết đặt mình vào nhiều vị trí khác nhau mà nhìn nhận, làm cho việc lớn hóa nhỏ, việc nhỏ hóa không. Gặp chuyện phức tạp càng nên giải quyết nhẹ nhàng, nhất quyết đừng làm những điều giản đơn trở nên rối rắm. Cần có ý thức biết đủ. Hầu hết những phiền muộn của người đời đều bắt nguồn từ việc so sánh một cách vô ích. Thế gian có người không bằng bạn, tất nhiên cũng có kẻ bạn chẳng thể bì. Khi bạn than phiền không có giày đẹp, thì hãy nhớ đến người không có cả chân để đi. Nếu đối thủ khiến bạn tức giận, chứng tỏ bạn vẫn chưa thể vượt qua họ. Quay đầu lại xem người chửi mắng mình là ai, vốn là việc không cần thiết. Giống như khi bị chó điên cắn, lẽ nào bạn phải cắn lại nó mới hạ giận. Cho nên không cần quá để tâm đối với những lời ác ý của kẻ khác. Đừng xem công việc là gánh nặng. Thay vì phàn nàn bực bội, chi bằng đối diện một cách vui vẻ, tích cực. Xem công việc là cuộc sống, là nghệ thuật, bạn sẽ tận hưởng được niềm vui mà nó mang lại. Được sống thêm một ngày cũng là phúc, nên biết quý trọng. Đời người vỏn vẹn chỉ mấy mươi năm ngắn ngủi, không nên làm những việc khiến bản thân phải ôm sâu hối tiếc.
Mặt trời mọc từ biển Đông, lặn xuống núi phía Tây. Buồn bã cũng qua đi, vui vẻ cũng một ngày. Không bận lòng những thị phi vô bổ, thì cuộc sống sẽ thanh thản, tinh thần sẽ nhẹ nhàng. Thứ tự cuộc sống. Ở đời, không phải vì có hy vọng mới kiên trì, mà nhờ kiên trì mới có hy vọng. Không phải vì có cơ hội mới nắm lấy, mà nhờ không buông tay, cơ hội mới xuất hiện. Không phải vì hiểu biết mới làm việc, mà nhờ làm việc mới sanh ra hiểu biết. Không phải vì trưởng thành mới lo gánh vác, mà nhờ sống có trách nhiệm mới thực sự trưởng thành. Cũng không phải vì giàu có mới chia sẻ, mà nhờ biết cách chia sẻ mới trở nên giàu có. Không phải vì đột phá mới có thử thách, mà nhờ những thử thách mới tạo ra sự đột phá. Không phải làm lãnh đạo rồi mới chịu hy sinh, mà nhờ hy sinh mới tạo nên quyền thủ lĩnh. Không phải vì có lợi lộc mới chịu cảm ơn, mà nhờ biết nghĩa ơn mới được hưởng lợi lộc. Không phải vì có tiền mới học hỏi, mà nhờ chịu khó học hỏi mới làm ra. Cho dù mạnh mẽ đến đâu, cũng có khi ta mềm yếu. Một lời lân mẫn trao nhau, vực dậy niềm tin kỳ diệu. Sẽ có lúc hồn vắng thiếu, dù ngồi trên đỉnh thành công. Hạnh phúc là thương là hiểu, nên cần chia sẻ cảm thông. Hôm nào sống ngày nhung lụa, khối kẻ một chiều trắng tay. Chẳng thiết ôm ghì cái của, đâu tiếc khi đời đổi thay. Phút trước cười vui hỉ hả, giờ sau lã chả giọt hồng. Chuyện bình thường đâu có lạ, thành bại đó là hư không. Điệu sống thăng trầm muôn thuở, bên đời những phút lặng yên. Mắt từ hòa, tâm rộng mở, một ngày cũng đã vô biên. Sáng nay bình minh nắng đẹp, vượt qua một cơn bão lòng. Khi buồn đừng nên khép cửa, ơ kìa mây trắng ngoài sông. Và có những câu châm ngôn, những câu danh ngôn mà chúng ta có thể đã biết rồi. Ví dụ như: khi cuộc đời đưa ta một quả chanh chua, đừng sợ, hãy dùng nó nấu ăn hoặc pha một ly nước chanh mát lạnh. Nếu như bạn đón nhận một việc với suy nghĩ bi quan, chán nản, thì những trắc trở trong cuộc sống của bạn chính là những quả chanh chua. Nhưng một khi bạn đón nhận sự việc đó với tinh thần lạc quan, yêu đời và tâm hồn rộng mở, thì những trắc trở sẽ trở thành ly nước chanh tuyệt vời. Nhăn mặt nếm quả chanh chua hay thích thú thưởng thức ly nước chanh mát lạnh đều do chúng ta lựa chọn. Thời gian có thể giúp chúng ta lớn lên, nhưng chưa chắc khiến cho người ta trưởng thành. Chỉ khi va vấp và đối mặt với những biến cố trong đời, con người ta mới dần khôn lên và hiểu biết nhiều hơn. Người có trí tuệ khi ở một mình sẽ quản thúc tốt cái tâm của mình, xem đó là cơ hội tốt để tự kiểm điểm bản thân. Khi tiếp xúc với người khác, người đó sẽ biết quản tốt cái miệng của mình, xem đó là cơ hội để khiêm tốn, học hỏi. Chưa hề khóc, chẳng biết cười, chưa cho sao tận lòng ngời nỗi vui. Chưa nhìn xuống để ngậm ngùi, thì chưa biết tạ ơn đời một phen. Chưa tha thứ được nhỏ nhen, làm răng xóa bỏ thói quen giận hờn. Chưa hay kiếp sống chập chờn, nhọc nhằn thương ghét thua hơn còn dài. Chưa lần đến trước Phật đài,
rầu rầu sáo nẻo gọi hoài chạy quanh. Chưa lặng thầm ngắm mộ xanh, bôn ba tất bật để thành hư vô. Và chưa biết tiếng Nam Mô, tình trần chưa cạn, chưa khô nặng nề. Chưa đi thì chẳng có về, chưa sinh thì tử chẳng hề gọi tên. Sau mưa trời vẫn nắng lên, cửa vô sinh vẫn rộng hênh đợi người. Thiên thu có dáng Phật cười, còn ta thấp thoáng bên đời này thôi. Trong cuộc sống, khi chúng ta cảm thấy mất hy vọng và cuộc sống bế tắc, hãy lắng động, mỉm cười và tự nói với chính mình: tôi ơi, hãy thư giãn một chút. Đây chỉ là khúc quanh, chứ không phải đường cùng. Tất cả những điều mình có trong đời sống này đều là tạm bợ. Nếu được hanh thông, hãy vui hưởng vì nó sẽ chóng qua. Nếu không thuận lợi, đừng lo lắng vì nó sẽ không kéo dài. Sự lo lắng không giúp bạn dẹp bỏ được sự khó khăn ngày mai, nhưng sẽ lấy đi sự bình an hiện tại. Cho nên, hãy sống đơn giản, nói năng nhân hậu và thương yêu chân thành. Có đôi lúc ta hãy nên nhìn ngắm thế gian này bằng đôi mắt trẻ thơ, để nghe tiếng thương yêu từ sâu thẳm, chỉ cái nhìn nhân thế hết bơ vơ. Trong cuộc sống này, sự thành thật, sự lương thiện luôn luôn là một điều tối cần thiết cho mỗi người chúng ta. Sự lương thiện là vầng trăng sáng nơi tâm hồn mỗi người. Vầng trăng thiện lương có thể chiếu sáng bầu trời tinh thần, cảm hóa và thay đổi tâm hồn tất cả những ai đi dưới ánh sáng của nó. Thiện niệm là một hạt giống, thiện tâm là một bông hoa, thiện hạnh là một trái ngọt. Mỗi người sinh ra đều mang theo hạt giống thiện lương. Nếu hạt giống ấy được chăm sóc, tưới tẩm mỗi ngày, thì sẽ có thể trở thành một cây xanh to lớn. Nhưng cũng có người làm mất hạt giống này, vì vậy mà dần thành người lạnh lẽo, thờ ơ. Lại có người làm bẩn hạt giống đó, vì vậy mà dần thành người nhẫn tâm, tàn ác. Không có người nào chẳng cần lương thiện, cũng chẳng có ai là không thể được cảm hóa bởi lòng thiện lương của con người. Ngay cả những trái tim cứng như sắt thép, lạnh lùng như băng, thì một lúc nào đó cũng sẽ vì một chút thiện lương mà trở nên mềm mại, ấm nóng. Người ta thường nói, một nụ cười bằng 10 thang thuốc bổ, phải không? Vậy thì tại sao chúng ta không yêu thương bản thân nhiều hơn, yêu thương cuộc đời nhiều hơn và cười với cuộc đời, với mọi người nhiều hơn? Đời người, thân thể là quý giá nhất, thế nên nhất định đừng thẹn với mình. Tâm tình mình là điều đáng trân quý nhất, thế nên nhất định đừng phá hỏng. Sinh mệnh của mình là vô giá, thế nên nhất định đừng lãng phí. Dù đang trong nghịch cảnh thế nào, nhất định đừng bỏ cuộc. Sự đời thay đổi vô thường, rồi sẽ có ngày ta thành người như ta mong muốn. Người có tiền chưa hẳn trên mặt có nụ cười, nỗi khổ của họ ta không thể hay biết. Người không có tiền chưa chắc mỗi ngày đều không sống vui, sống tốt. Không có áo gấm cơm ngọc, chỉ có áo thô cơm nhạt, thì có làm sao? Chỉ cần ta biết vui vẻ, biết đủ, thì chẳng thiếu cái gì. Thế nên niềm hạnh phúc của ta chỉ tự tâm ta biết rõ nhất. Tiền là gì? Tiền do con người kiếm được,
cũng do chính người tiêu xài. Ăn uống quá kham khổ để dành dụm tiền, rất thích món nào đó nhưng không dám mua. Thử hỏi sống như vậy là thiếu hay không thiếu? Nhiều người vất vả lao lực kiếm tiền thật nhiều, cuối cùng tiền còn, người mất. Thử hỏi sống như vậy có đáng hay không? Cuộc sống là gì? Sống trong đời không nhất định cần phải đại phú đại quý, mà cần sống sao cho có ý nghĩa. Hạnh phúc là gì? Hạnh phúc không nhất định phải so sánh với người khác, mà là chậm rãi dùng tâm của mình cảm nhận. Vui vẻ là gì? Vui vẻ không nhất định do người khác tạo nên, mà cần phát khởi chân thành từ nội tâm ta. Chỉ mong nhìn lại chính mình, soi lòng trên mỗi tâm tình diễn ra. Cuộc đời quá đổi bao la, điều tôi muốn hiểu chính là tự tâm. Thắp nến hoàng. Đời sắp hết, sao muộn phiền chưa hết? Bao lo toan, chẳng một chuyện ra hồn. Ngước mắt nhìn chiều tím nhuộm hoàng hôn, nghe trời đất chứa lẽ gì sâu thẳm. Chiều qua phố, lặng người khua bước chậm. Ta về đâu, đời dạt cuối chân trời. Loay hoay cùng nhịp trái đất mù khơi. Giường hoang phí, đời ta trong mờ mịt. Đời sắp tối mà bàn chân chưa biết. Nẻo về sau rạng rỡ ánh mai hồng. Ôi dã tràng một kiếp đã hoài công, mình cô phụ chính mình bao kiếp nữa. Đời mộng mị sao lòng hoài chan chứa. Biển mặn đầy cơn khát chẳng hề nguôi. Ta là ai mà đắm đuối cuộc đời, mà đánh đổi nụ cười qua nước mắt. Một ngọn nến ngời khi tà dương sắp tắt, còn chút này sực tỉnh thắp bình minh. Xoay mặt vào trong, tôi bắt bóng đuổi hình, cho vạn kiếp lên đên chừ khép lại. Đôi mắt nhắm, thương chuỗi ngày ngây dài. Nhân gian ơi, cõi mộng biết chăng là. Ta xem trọng điều gì nhất trong đời? Cái lưỡi không xương, nhưng đủ cứng để làm vỡ nát một trái tim. Vì thế, hãy cẩn thận với ngôn từ của bạn. Đừng bao giờ cố giải thích con người bạn với bất cứ ai, vì những người tin bạn không cần điều đó, còn những người không thích bạn thì sẽ không tin lời bạn đâu. Hãy ghi nhớ 3 điều: cố gắng, kiên định, tin tưởng. Cố gắng vì một tương lai tốt hơn, kiên định với công việc, tin tưởng vào bản thân. Mỗi một người bạn gặp hàng ngày đều là thầy của bạn. Người thông thái dạy bạn đạo lý từ bi, người ngang ngược dạy bạn đạo lý nhẫn nhục. Suy nghĩ tạo ra vô số vấn đề, ấy thế mà chính nó lại cố gắng đi tìm cách giải quyết vấn đề. Những vấn đề tưởng tượng và những giải pháp tưởng tượng cứ xoay vần mãi như vậy. Người tự biết mình là ngốc thì không phải kẻ ngốc, còn người tự cho mình là thông minh thực ra lại là người ngốc nhất trong số những người ngốc. Vũ trụ vạn vật đều là nhất thể, đều liên quan tương hỗ với nhau. Khi bạn làm hại mặt đất, dòng sông và các sinh linh sống trên đó, thực ra là bạn đang tự làm hại chính mình. Khi bạn cho đi,
thật ra là bạn đang làm lợi cho chính mình. Nếu bạn muốn thường xuyên vui vẻ, đừng đem niềm vui của mình đặt vào những thứ phù phiếm bề ngoài. Một người sống có vui vẻ hay không, hạnh phúc hay không, then chốt là nằm ở tâm, chứ không phải là thân thể, không phải những thứ được và mất mỗi ngày. Quyết định tâm trạng của chúng ta vốn không phải là người khác, mà là chính bản thân chúng ta. Tâm của mỗi một người tựa như một cánh đồng, gieo nhân lành sẽ thu được quả lành, gieo nhân xấu sẽ thu được quả xấu. Nếu bạn có thể vui vẻ mà sống trọn mỗi ngày, khiến cho sinh mệnh của bạn tự nhiên khỏe mạnh, giống như cây cỏ ngoài đồng, hoặc tỏa hương, nở rộ giống như những đóa hoa, thế thì toàn bộ giới tự nhiên sẽ chúc mừng bạn. Đúng là như vậy, bởi vì vui vẻ có thể khiến con người ta trở nên duyên dáng xinh đẹp, còn thù hận, oán trách, đau khổ lại chỉ có thể khiến con người ta trở nên xấu xí hơn mà thôi. Tướng do tâm sinh, nụ cười chính là một mặt gương sáng của tâm hồn, chiếu rọi hết thảy hạt giống được gieo trồng trong tâm. Nếu trong tâm bạn có hạt giống vui vẻ, thế thì quả được trổ ra nhất định là nụ cười. Nếu trong tâm bạn có hạt giống đau khổ, thế thì quả được trổ ra nhất định là nỗi đau thương. Nếu trong tâm bạn có hạt giống trách móc, thế thì quả được trổ ra nhất định là nỗi oán hận. Nếu trong tâm bạn chứa đầy hạt giống tình thương, thế thì quả được trổ ra nhất định là lòng khoan dung. Nếu trong tâm bạn có tà ác, thế thì quả được trổ ra nhất định là sự sa ngã trụy lạc. Có câu nói, chúng ta không thể thay đổi được thời tiết, nhưng có thể thay đổi được tâm trạng của mình. Bạn không cần phải cảm thấy phiền não bởi trời lúc nào cũng mưa. Bởi vì trời mưa, chúng ta có thể không cần phải đi tránh nắng. Bạn cũng không cần phải lo lắng bởi cái nắng cháy da, bởi vì ánh mặt trời sáng rực sẽ không khiến bạn dẫm phải vũng bùn lầy. Những món quà vô giá chẳng cần mua. Có những món quà bạn không cần phải mua, nhưng lại vô cùng ý nghĩa và có giá trị lớn lao khi bạn trao tặng cho bạn bè, người thân và cho cả chính mình. Món quà của sự lắng nghe. Hãy thật sự lắng nghe, chia sẻ những nỗi đau, tâm sự vui buồn cùng người khác. Hãy lắng nghe không chỉ bằng đôi tai, mà còn bằng tất cả tấm lòng. Một chút của những bước chân, cố hương ngàn dặm cũng gần một khi. Một vài đá sỏi li ti, hẹn nhau thành núi tu di có ngày. Một chút tình thương mở bày, người vui mình cũng đong đầy niềm vui. Một chút nhường nhịn bước lui, nghe hồn thanh thản biển trời bao la. Một chút tha thứ bỏ qua, ngày mai vẫn đậm chung trà đệ huynh. Một chút cử chỉ chân tình, khổ đau gửi lại ánh nhìn tạ ơn. Một chút xoa dịu nỗi buồn, khô khan dòng lệ tuổi hờn bấy lâu. Một chút lời hỏi han nhau, lòng biên giới bỗng nhịp cầu bắc sang. Một chút thôi, giọt nắng vàng cũng làm ấm buổi đông sang lạnh lùng. Một chút nến giữa gian phòng, bóng đêm muôn thuở bàng hoàng lặng thinh. Một chút tiếng kệ lời kinh, chiều kia rơi vỡ tâm tình u mê. Một chút gieo hạt bồ đề, vị lai hoa giác xum xuê đầy cành.
Một chút là ý niệm lành, đâu ngờ giọt nước viên thành cơn mưa. Một chút ni chớ hững hờ, đời nghe an lạc từng giờ gọi tên. Một chút này chẳng bỏ quên, con đường hạnh phúc bước thênh thang.